Hello and welcome back. Nhớ rằng Japan như sẽ đó này chắc tí lòng lòng cũ. Nhớ cho số hỗ cho số nó. Nếu nó vô thật cho khó chỉnh chỉnh là chỉ the real talk. Chẳng chỉ là chỉnh chỉnh nhớ cho hỗ cho nó and pertain to domestic abuse. Nào nhớ cho họ domestic abuse cho li statistic nhớ cho họ Minnesota xứ là hai tiền nhớ cho họ pay cho Asian community. Nếu mua cho 9% your domestic abuse, whether it's physical, mental, or any forms of domestic abuse, ni 9% bệnh chống trâu chó bọn nè. Overall, 2% do chó và need to report. Cho 2% nhớ cho domestic abuse nó ni consider một chỉ nên một bọn nè tí sĩ overall tăng cho do 80% that goes on unreported. Một bây giờ 9% cho hu mu cho họ cho làm chỉ cho họ police stations. It's regarding domestic abuse. Now nhớ trong đó họ chỉ cho 9% of cho Asian women, 92% đó nữ bông cho bây cho Asian Pacific Islander là chỉ bây cho nên tu hậu muốn tổng cái cho hạt tiền do nhớ là Hmong bộ, Shua bộ, một trò Thái bộ, cho nên 18% nhớ cho Asian Pacific Islander. Nào này nó có thể cũng khó thả bị cũng là một thả khó chế lộ do domestic abuse law, nếu chỉ do tới khi khó là khó get to understand cho hạt tiền domestic abuse is real. And it should not happen to anyone or anybody, whether it's a male, a female. You are not born to be abused by your significant others, by your boyfriend, your girlfriend, or in your relationship overall. Do hạt có giấy tôi tin hình và có ta tỏ mua problem, nhớ cho có life, nhớ cho có hỏi relationship, có mua domestic abuse, nhớ cho có chế ninh và có tổ king. I have links down below. Call the services there to support you. Vì cho họ có nhà có gì, có tên ninh tây trả, lấy chỉ yêu có là cho lì tù chỉ có. So please find help, find support. And before we jump into what we call real talk is about, I want to first foremost said that I denounce individuals, whether they are men or women, that have the intent to harm someone physically, mentally. I denounce that person, and if you có những person 我個莫係 intent 呢，話啲這些係啲 loose state 莫係透過樣嚟，你要 penalize according to 了做家裡嘅制度 the law that is within that state. Now jump into 就如果睇啲啲嘢做可能，要幫了冇做係啲被分中狀態大呢 because of domestic abuse. 要做被 Hmong community 被 use 落路係啲 Hmong not to incorporate in 單錯咗路嘅被時代，要做被 community 被分中狀態報道係啲，你只要冇一 case，你冇諗到 case 嚟 Hmong man 才到啲 Hmong 單錯，就只能 Hmong 單錯，要冇路些配。ที่เลยยิ่งโมขอ abuse assault harassment threat เจ้าจ๋อใส่มงเจ้าจ๋อปะเนี่ยมง
giờ vì lý do của mỗi họ nó thả bệnh nó cho là một thả vì cho của bỏ tàu thì họ thả bệnh nó nữa chắc backfire cho bé phèn trong cho mi tụm nhỏ or they're grown up thế luôn lừa hai nên luôn bỏ bé luôn yếu xả lý cha the reason của hai linh đó because I encountered from a friend of mine who is not with the Minnesota but out in the suburban area. And he read an article that says Hmong men assault their woman. And that to me just didn't come out right. Yes, I understand that Hmong men means plural. Nyotomika, yokomo hai mutomika thing. Plural means that ni itubo otubo nuchishili tina lo mo la lai. Kaya la hai tao lin dao. Từ khi mà có bỏ đó thì mình cả nó là những chỉ họ hay the American men assaulted their woman or assaulted Judy. Nhớ tới mình cả, they will always say John Brown Smith assault tụ bao niên đầu. Và nhớ cho bé mong là cái bé phiền trong trận thải lợi sĩ national and social media lợi sĩ họ hay the Hmong men. Chỉ là mỗi họ mong nó làm group of men chỉ thay tao đó hay tiệt lên từ lên nhà lên gì tu thay tu lo tu yêu rồi lên lúc lúc nữa lên xã tao đó hay tiệt do tan thọ mong men lại chọn thay cú và thì chỉ share đó tiệt này có mỗi khó different narrative là một clarify họ nó có rong đó chỉ là tiệt chỉ bút này chỉ mong men để chỉ mà nếu you to understand how context at the ya be shi li mi ka shi le be to apply correctly li mi ka apply to be Hmong community nu zili ya ha the accurate way to use like your context or like shit the American men bo John bo la the ya men now ne cho chính nên ha the要为你家教我们听么好 right 的 well as you guys already know 被用么好的名的持续了到 so many years so many decades 把被全部都听的我有带到了嘛还的 hey I denounce this 估计你教你呢教我呢 because we're afraid and men we are physically abused too and mental abuse majority of it or most of it, you're mentally abused by our significant others, by others, but we can't come out and share our experience because we're afraid, we're ashamed. And so the woman comes out and they say it, and I encourage them to say it, but to use it in a correct way and explain yourself. Now, social media goes really wide globally, and everybody will know. Thế nên nhiều báo tàu chọn chế lộ này thẳng đời. Từ khi do thọ này mỗi group hạt địa mong men lợi, phiền chung cho nên cho chỉ số linh số tụ lợi nhận này hoàn toàn là chỉ lợi understanding, thế là interpret này, and correctly lợi. Còn là nhiều backfire. Just like another example, my daughter reads the article here in social media, and she says her friend and them are talking about men or Hmong men abuse their woman. Hmong men kill his wife and left his kids behind. To her, her understanding of it is like that. Hmong men
Lời chỉ sai tao tiệt tao nó bây giờ chỉ nên mong có gì có cho brother có cho nephew lấy những phải tăng cho so you don't need them in your life do nên bỏ tao đó unless they clarify nên to king the reason cú là mà hay nó cú và thì chỉ share hai tiền nên yon chia ít khó different or a positive narrative to she nên cho lu not just nên sự để mà tăng cho bây giờ rồi yo tao là mu she a positive narrative lo mo hai lu whether it's in nhớ cho social media lo nhớ cho họ tư lo nó nhớ cho số cho số and so that way we can all learn together but at the same time I wanted to challenge you and comment on it too I want to challenge you to have the dialogue with your siblings with your uncles with your aunt with your family members and said whether or not I'm right or I'm wrong, or whether or not what I say about coming up with a better narrative to say that Hmong men is not the right way, but to use in the context where Mika Shi Hatia, John, King, Brown, was she Nulumbe one day. Để thả cho nữ sư, cho thả cho nữ truyền, cho thả cho tụ, vì cho họ nữ yêu tụ chữ sĩ cho tới mình đó. Again, I hope this opened up in dialogue for you and your families, for you and your significant others. But at the same time, if you're going through your relationship, more domestic abuse, nhớ cho hậu có relationship, nhớ cho có training, nhớ cho lương tư, nhớ cho có tụ kênh, nhớ cho có tụ similar other, please find help. John Jong hay tiệt có tụ kênh, mua nông lý cha cho có training. Thầu cơ nó, you know yourself, có thể bảo có tụ kênh trong sự. Bây giờ xin chỉ đồ.